Sau đây tôi xin giới thiệu với các bạn quy trình bảo trì bảo dưỡng cho tất cả các loại xe của Komatsu. Đầu tiên các bạn phải chuẩn bị à, nguyên vật liệu như là phụ tùng, dầu mỡ, các đồ bảo hộ để phục vụ cho công tác bảo trì. Tiếp theo các bạn chuẩn bị cho tôi những các dụng cụ để các bạn thực hiện công tác bảo trì như tool, ốc lê, ốc vít. Tiếp theo các bạn chuẩn bị cho tôi đó là lịch trình chi tiết các điểm bảo trì, bảo dưỡng cho xe có bao nhiêu điểm chúng ta cần phải bảo trì bảo dưỡng cũng như là lịch trình của nó. Tiếp theo chúng ta thực hiện cái công việc bảo trì bảo dưỡng và cuối cùng là chúng ta kiểm tra lại toàn bộ những các điểm bảo trì bảo dưỡng cũng như là chi tiết phụ tùng dụng cụ đi kèm có bị quên hay không. Sau đây chúng ta sẽ cùng xem à, cái lịch trình những công tác bảo dưỡng. Bước 11, bước Của 1 xe. trước khi các bạn bảo trì bảo dưỡng thì các bạn phải chuẩn bị phụ tùng thay thế để bảo trì bảo dưỡng. Bước thứ hai các bạn phải chuẩn bị tool, tức là dụng cụ để chúng ta bảo trì bảo dưỡng. Một hộp bộ dụng cụ. Và tiếp theo tôi xin giới thiệu với các bạn về bảo trì bảo dưỡng, quy trình bảo trì bảo dưỡng của xe máy xúc thủy lực PC 600-8R1LS của Komatsu. Về quy trình bảo trì bảo dưỡng các bạn xem trên hình. Đó là thứ nhất, phần màu đỏ các bạn sẽ nhìn thấy là đơn vị là lít. Chúng ta có dầu động cơ lượng bổ sung là 40 lít, tức là sau khi chúng ta thay thế tương đương với 40 lít. Dầu chuyển động cuối PTO là 7,2 lít, tức là phần dầu của cái hộp ngăn cách giữa động cơ và bơm. Dầu motor quay toa chúng ta có hai cái, mỗi cái là 13 lít. Dầu chuyển động cuối chúng ta cũng có hai cái, mỗi cái là 10 lít. Hệ thống dầu thủy lực chúng ta có 360 lít khi chúng ta bổ sung, và thùng nhiên liệu chúng ta có 880 lít đổ đầy, và dung dịch làm mát, nước làm mát đó chúng ta có 58 lít khi chúng ta thay thế bổ sung. Đối phần cột màu đỏ tức là tổng lượng dung dịch, tức là ở đây người ta tính đổ mới, các bạn chú ý. Còn đối với loại dầu thì chúng ta sẽ có là gì? Dầu động cơ lại EO15W40, còn dầu chuyển động cuối motor quay toa hộp PTO là đều là TO30. Riêng dầu hệ thống thủy lực là TO10. Ngoài ra nước làm mát chúng ta AFNC, còn tiêu chuẩn nhiên liệu thì là AFTM GRES hoặc là NLO2 diesel 500. Sau đến phần tiếp, ở trong cái khoang bơm mỡ của các bạn ấy, nếu các bạn xe các bạn lắp bơm mỡ tự động thì thùng bơm mỡ nó sẽ có phía trên nữa. Các bạn nhìn lên phía trên thì nó có cái gọi là một cái breaker, tức là cái hộp cầu chì. Hộp cầu chì đây là dạng automat. Trong trường hợp nó có thể bị đoạn mạch hay gì đó thì cái cầu chì này có tác dụng bật lên, và khi đó các bạn để một không độ máy, các bạn ra các bạn ấn lại reset lại thì nó sẽ bật được. Để nó mục đích của nó để bảo vệ máy đó. Này, các bạn nhìn thấy cái hình bên tay trái của các bạn. Tiếp theo các bạn sẽ thấy về lịch trình bảo trì bảo dưỡng của xe. Đối với lịch trình bảo dưỡng thì các bạn chú ý trước khi làm bảo dưỡng chu kỳ tiếp theo, bạn cần bảo dưỡng các nội dung bảo dưỡng của các chu kỳ trước đó. Ví dụ như tôi nói này, nếu các bạn làm chu kỳ 500 thì các bạn phải bảo dưỡng của chu kỳ 250. Tức là khi nói 500 thì các bạn phải làm đến 250 trước, sau đấy làm 500 sau. Hoặc nếu nói 1000 thì các bạn phải làm 250, sau đó 500, sau đến 1000. Đấy, các bạn hiểu như thế. Các bạn tiếp theo nữa
chụp bảo dưỡng trong 100 giờ đầu tiên thì các bạn chú ý là nó làm công việc gì. Thứ nhất là làm sạch dầu bôi trơn ở khớp nối giữa với động cơ, đúng không ạ? Bôi trơn khớp nối động cơ. Ý cái nói tức là cái dầu peto đấy, các bạn chú ý. Bảo dưỡng cho 500 giờ đầu tiên thì các bạn thay dầu bộ chuyển động cuối quay toa, thay dầu hộp khớp nối với động cơ, thay dầu chuyển động cuối. Tiếp theo trong cái phần bảo dưỡng ấy, thì ngoài cái bảo dưỡng theo lịch trình, chúng ta còn có bảo dưỡng theo yêu cầu. Thì các bạn chú ý, đối với bảo dưỡng theo yêu cầu thì chúng ta có 13 điểm bảo dưỡng theo yêu cầu. Ví dụ như là điểm 1 là kiểm tra làm sạch thay thế lọc dầu gió nếu cần. Điểm thứ 2 làm sạch bên trong hệ thống làm mát. Điểm thứ 3 kiểm tra siết chặt bu lông bắt ná xích. Điểm thứ 4 kiểm tra và hiệu chỉnh độ căng của xích. Điểm thứ 5 thay răng gầu. Điểm thứ 6 hiệu chỉnh động cơ, hiệu chỉnh độ dơ của gầu. Điểm số 7 kiểm tra mức nước rửa kính bổ sung nếu cần. Điểm số 8 kiểm tra hiệu chỉnh cần nếu kiểm tra hiệu chỉnh của hệ thống điều hòa. Rồi là điểm thứ 9 làm sạch lọc dầu thủy lực trước van phân phối. Điểm thứ 10 là làm sạch dầu điều khiển lọc đấy. Điểm 11 là kiểm tra xi lanh đỡ lắp đẩy lắp cabin. Điểm 12 là xả mạch thủy lực. Điểm thứ 4 và 13 đó là kiểm tra làm sạch lọc tách nước nhiên liệu và đặt bổ sung nếu cần. Đó là các điểm kiểm tra theo yêu cầu. Quay sang cái bảo dưỡng định kỳ theo lịch trình thì chúng ta có cái bảo dưỡng nhỏ nhất, đó là 10 giờ, tức là đầu ca. Tiếp theo bảo dưỡng 100 giờ, 250 giờ, 500 giờ, 1000 giờ, 2000 giờ, 4000 giờ, 8000 giờ. Đấy, và sau đây chúng ta sẽ đi lần lượt từng cái một. Ví dụ bảo dưỡng 10 giờ, các bạn bơm mỡ tất cả các chốt thiết bị công tác. Bảo dưỡng định kỳ 100 giờ, bơm mỡ vòng vi bơm quay toa. Bảo dưỡng mỗi 200 giờ thì các bạn nhất là kiểm tra mức dầu chuyển động cuối bổ sung nếu cần. Kiểm tra mức dung dịch ắc quy. Thứ 3 là kiểm tra siết chặt bu lông khung máy. Thứ 4 là kiểm tra độ căng dây cu loa máy phát hiệu chỉnh nếu cần. Thứ 5 kiểm tra độ căng dây cu loa máy nén điều hòa điều chỉnh nếu cần. Bảo dưỡng định kỳ mỗi 500 giờ thì các bạn phải làm bảo dưỡng 10 giờ, 250 giờ và tiếp theo là cộng với cả 500 giờ, đúng không ạ? Như vậy trong cái bảo dưỡng định kỳ mỗi 500 giờ này, các bạn phải thứ nhất là thay lọc thô nhiên liệu. Thứ hai là kiểm tra mỡ vành răng quay toa bổ sung nếu cần. Thứ ba là kiểm tra làm sạch bên ngoài két nước làm mát dầu khí nhiên liệu, dàn nóng điều hòa làm mát PTO. Cái thứ tư là làm sạch lọc gió trong gió ngoài của hệ thống điều hòa. Thứ năm làm sạch lọc hút dầu bôi trơn khớp nối của động cơ, tức là lọc PTO, cũng như là thay dầu động cơ và thay lọc dầu động cơ. Bây giờ chúng ta sang đến định kỳ, ở đây là 1000 giờ. Thay thứ nhất đối với lọc 1000 giờ các bạn thay lọc tinh nhiên liệu. Thì cái thứ hai là thay thông hơi dầu thủy lực. Cái thứ ba là thay thông hơi thùng dầu thủy lực nếu có bổ sung, đúng không ạ? Đây là cái thứ hai, xin lỗi. Cái thứ ba là thay cái thứ tư là thay lọc dầu hồi thủy lực, tức là thọc to đấy ạ. Tiếp theo là thay dầu chuyển động quay toa, rồi thay dầu trong khớp nối của động cơ, rồi là kiểm tra siết chặt đường khí xả của động cơ, kiểm tra kết cấu hàn của máy, kiểm tra áp suất của bình tích áp. Tiếp theo các bạn bảo dưỡng định kỳ mỗi 2000 giờ thì các bạn phải làm công việc sau. Các bạn làm công việc của 10 giờ, 250 giờ, 500 giờ, 1000 giờ và cuối cùng các bạn làm thêm 2000 giờ. Đầu tiên các bạn thay dầu chuyển động cuối, tiếp theo làm sạch lọc hút dầu thủy lực, tiếp theo
kiểm tra áp suất của bình tích áp mạch dầu điều khiển. Tiếp theo là kiểm tra máy phát. Tiếp theo kiểm tra khe hở số bát, hiệu chỉnh nếu cần. Chúng ta sang tiếp bảo dưỡng định kỳ 4.000 giờ. Mỗi 4.000 giờ chúng ta làm công việc gì? Thứ nhất, chúng ta làm công việc 10 giờ, 250 giờ, 500 giờ, 1.000 giờ, 2.000 giờ. Và tiếp theo nữa là làm kiểm tra bơm nước, thay bình tích áp mạch dầu thủy lực điều khiển, kiểm tra độ chặt của các đai kẹp chất liệu cao su đường cao áp nhiên liệu, kiểm tra lắp đậy chống tia phun nhiên liệu chất lượng cao su, kiểm tra hoạt động của máy nén khí điều hòa, kiểm tra motor khởi động. Chúng ta sang cái mục tiếp theo. Trước khi sang mục tiếp theo, các bạn chú ý là thay dung dịch nước làm mát sau mỗi 4.000 giờ hoặc 2 năm tùy theo điều kiện nào đấy trước. Các bạn chú ý trong cái vấn đề ở 4.000 giờ nhé. Sang mục tiếp theo đó là bảo dưỡng định kỳ mỗi 5.000 giờ thì chúng ta có thay dầu thủy lực thôi. Và bảo dưỡng định kỳ 8.000 giờ thì chúng ta thay đai kẹp đường cao áp nhiên liệu cũng như là thay lắp chống lắp đậy chống tia phun nhiên liệu. Như vậy tôi đã trình bày với các bạn xong phần bảo trì bảo dưỡng của xe máy xúc thủy lực PC 600-8R LS của Komatsu. Tôi xin chân thành cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Mọi thắc mắc các bạn có thể gửi về địa chỉ lợi.komatsu vietnam@gmail.com hoặc các bạn có thể viết comment ở phía dưới. Một nữa xin chân thành cảm ơn các bạn và mời các bạn đón xem các video. Sau đây tôi xin giới thiệu vài hình ảnh chúng ta bảo trì bảo dưỡng. Ở đây là công đoạn xả nước của bình nhiên liệu. Chúng ta phải làm công việc này hàng ngày trong quá trình bảo trì bảo dưỡng. Đối với công đoạn bơm mỡ và vú mỡ, trước tiên các bạn phải dùng rẻ sạch để lau vú mỡ cho bên ngoài cho nó sạch sẽ đi. Sau đó các bạn dùng bơm mỡ để chúng ta cắm vào chúng ta bơm. Đối với máy mới thì chúng ta chỉ cần bơm căng tay thôi. Còn đối với máy cũ thì các bạn chú ý phải bơm cho nó phòi mỡ ra như trên hình vẽ các bạn, trên hình ảnh các bạn. Đó là tại cái công đoạn bơm mỡ. Tuy rất đơn giản nhưng mà chúng ta phải cần thiết làm nó theo đúng. Theo là công đoạn tiếp theo là công đoạn chúng ta vệ sinh lọc khí. Chúng ta dùng súng hơi để chúng ta thổi từ trong ra ngoài và từ ngoài vào trong, lần lượt từ trên xuống dưới. Đó. Áp suất hơi khoảng từ 3 đến 4 cân. Chúng ta cố gắng đừng để cho cái mỏ là súng thổi khí nó đã sát với cả lọc, nó sẽ hỏng. Vệ sinh tiếp theo là vệ sinh cái lọc, vỏ lọc. Sau đó chúng ta kiểm tra từng xung quanh mắt của vỏ lọc xem có đạt yêu cầu hay không, có thủng hay không. Và cuối cùng thì chúng ta sau được rồi chúng ta lắp lọc lại. Đó. Các bạn chú ý là sau khi chúng ta vệ sinh xong, lọc xong thì chúng ta ấn lại cái nút hiển thị bụi để cho nó quay về bắt đầu. Các bạn chú ý là khi chúng ta vệ sinh thì chúng ta tuyệt đối không được tháo cái lọc trong ra. Đấy, hoặc động đậy lọc trong. Bởi vì là như thế là rất là nguy hiểm. Lọc trong chúng ta lắp một lần thôi. Nếu các bạn mà có nhỡ tay lắp lọc trong thì các bạn phải làm sao? Phải thay lọc mới. Ở công đoạn tiếp theo đó là công đoạn mồi nhiên liệu và lọc thô. Ở công đoạn này các bạn cần chú ý là khi lọc thô của chúng ta chúng ta lọc mới cho nên chúng ta không được tháo cái lắp nhựa cao su đỏ ở giữa lọc thô ra. Bởi vì khi chúng ta mồi thì chúng ta tránh làm sao để cho cái lọc nhiên liệu nó vào lỗ giữa, vì vậy chúng ta tuyệt đối không được tháo ra. Chúng ta chỉ mồi để cho nhiên liệu chảy từ phía ngoài về thôi. Sau khi mồi đầy rồi, nắp vào rồi thì chúng ta mới tháo cái lọc công đoạn tiếp theo đó là công đoạn lắp lọc thô. Thì các bạn chú ý chúng ta phải vặn chặt tay, đúng không ạ? Sau khi vặn chặt tay rồi chúng ta mới dùng kìm để kẹp để chúng ta vặn. Chúng ta nhớ là vặn tiếp 3/4 vòng thì khi đó là đạt yêu cầu.